bất cứ nơi nào, bất cứ ở đâu và bất cứ môn học nào thì các ngài cũng đều là trả lời là không hết. Còn chúng ta là những người do học mà biết, do suy nghĩ mà biết, do ghi nhớ mà biết, và thậm chí cao hơn nữa là tùy duyên biết, thì có thể là trả lời trong cái tương đối thôi. Bởi vì cái biết đó là trong cái do nhập tâm, do cái học hỏi nó cao siêu hơn, thì nó đưa đến cái chỗ tùy duyên mà biết, thì trả lời cũng mức tương đối. Còn bậc bổ sư thì là như gương chiếu ảnh, thì các vị hình thức nào đến thì nó soi dọi là đi như thế đó. Rồi là mình đi qua rồi thì gương cũng chẳng ghi bóng mình là để làm gì. Còn chúng ta thì tu tập từ lúc có lúc không, từ lúc còn lúc mất, từ lúc nào có đi từng được thì chúng ta thì thấy rất là bình yên. Nhưng mà chúng ta thì khi ra ngoài thì được rồi là ghi tình là đã mất, mà đã mất thì đối với sân tâm khen thì nó lỗ mũi, mà chê thì cái mặt tí xị chẳng ngon làm gì. Cho nên mình phải tập tu. Tôi như thế, các vị cũng như thế thôi, chứ không khác đâu. Nhưng mà điều may mắn của tất cả chúng ta là có một cái thường đường để tu. Hàng năm là không ở đây thì cũng tâm bảo, đã nhiều năm qua chúng ta có chỗ tu. Đây là một cái thông điệp rất lớn ở trong chúng như thế này. Nghiễm nhiên chúng ta ngồi đây tu thì ở một cái đạo tràng, cái thân và là trụ, ở tất cả các phòng liêu phương tiện đều đầy đủ, không thiếu gì hết. Mà mình ở chung như thế này là vô hình trung chúng ta giữ được cái pháp luật hòa kính, luật hòa chánh pháp. Thân và là trụ thì chúng ta đâu có đốt ra kìa, chỗ nào cũng ở, đâu có dành nhau. Tức là ăn đơn hết rồi, người nào nằm cái đơn nào. Rồi cái thứ hai nữa là khổ hòa vô tranh. Không lẽ là mình đã sẵn có phi tình, đâu có bao vô làm chi, đâu có luận đàm thị phi chi. Là nghiễm nhiên chúng ta hiểu được cái khổ nghiệp của mình, mà cái khó nhất của người tu là cái khổ nghiệp. Tuy tất cả các trọng giới, sát sanh, trộm cắp, dâm dục, nói dối và ẩm tụ, không có nói lo thua thì cũng là thân thì có ba: sát, đạo, dâm. Mình ngồi được như thế này thì nghiễm nhiên thế này không có đâu. Cái thứ hai là mình đã giữ được cái tình thì không có nói dối, không có thiêu dệt, không có lưỡi lưỡi chiều, không có khen chê đạo tràng này, không có khen chê đạo tràng kia. Đạo tràng này đầy đủ, đạo tràng kia không đầy đủ. Đạo tràng này đầy đúng ăn vàng, đạo tràng kia đầy đúng không ăn vàng. Cái này là cái bệnh muôn thuở của chúng ta. Nhưng mà ở một cái đạo tràng như thế mình tránh được
cái bậc La Hán không còn sai lầm nữa. Bây giờ mình phát tâm tu thiền đã lâu hoặc là mất tâm tu thiền thì cái thấy của mình đúng hay sai mình nó giải lại để làm thanh vô hình dung chúng ta làm được cái chuyện này. Ta đi vào làm gì giới và thành tu, nếu mà thì theo thì 250 giới, thì theo ni thì 348 giới, Phật tử nam nữ thì 5 giới. Nếu các vị họ Bồ Tát giới thì có 6 giới cộng, rồi 28 giới tinh, đó là cư sĩ tại gia. Thì để nào mình bỏ rồi thì mình giữ gìn cái giới đó. Ngồi trong đạo tràng này mà đâu có phạm giới đâu. Mình đi ra ngoài cái là nói chuyện tiên này kia nọ, ngoài cảnh nó chi phối nó thì thấy sát phân biệt đẹp xấu thì do mất cái nghi tình, đúng nào? Tai thì nghe tiếng thì là tiếng hay tiếng dở, tiếng xấu tiếng tốt, ca sĩ này ca hay, ca sĩ kia nói hay, MC này nói tốt, MC kia nói không hay, thì vị trí nó hô cuốn. Hay là nghe nhạc, anh thầy này giảng hay, ông thầy kia giảng không hay, mình không bị cái này do người được quy trình. Mà nó quy trình rồi thì phải theo cái tiếng hay dở thì hô cuốn. Mũi thì thấy cái mùi thơm, ở mùi thơm là mùi thơm nên nước qua dày, ai tắm cái mùi sâu không dày, cái ngang qua cái bếp này bị cái mùi thơm nó lôi cuốn. Ăn là phân biệt ngon dở, nhưng mà chúng ta nói là gì? Là từ trên cho đến dưới ăn cùng một bữa ăn. Đấy. Ai cũng ăn canh đó, ai cũng ăn món kho đó, ai cũng ăn nước tương đó, ai cũng ăn thức cơm đó, cơm ngon, cơm thơm, không ngon, ai cũng ăn cái đó. Vô hình dung ta thì mình được cái này. Rồi khi mà lại chúng nó thì được thì mình cũng lên thiền đường để chúng tôi mình thiền tu, rồi để chúng ăn cơm mình cũng ăn cơm, rồi để chúng ngủ thì mình cũng ngủ, để chúng thức thì mình cũng thức. Do nào thì em lấy đâu đó nó rõ ràng, vô hình dung chúng ta đều được. Có 4 điều chúng ta là 5 cái điều gì đó mà bình thường mình ở riêng tư không thể làm được. Nếu ở An đâu vào cái chùa An đang ngồi siêng á thì mình lo giữ gìn quy củ, còn không siêng á thì mình làm ở bên ai thôi, mình mệt đó thôi ngủ luôn, nằm để nghỉ chút rồi lên, nằm nghỉ chút rồi ngủ luôn. Còn ở đây thì giờ đổ ghế thì các chị dám ở lại nè, đâu có ở lại đâu, rồi giờ thì đường lên các chị lên thì đường, rồi sáng thì mọi người cũng dậy nữa, đâu không dậy đâu được, thấy không? Mọi người ăn cơm không lẽ là mình không xách bát lên có đâu, mình ở dưới này để bát lên sau bị vỡ thì không có được. Vô mình luôn cái quy củ mình đi đâu nó có vấn đề để rất rõ ràng, mà ở trường bình thường là không làm được. Có ăn cơm cái nào mình đã làm được điều này, thấy không? Rồi giới vào mình tu, rồi vào mình bước nữa thì trên một người ăn món nào mà để này ăn món ấy, ban thực sự thì ăn món nào mình cũng món đó, thấy không? Đâu có món khác đâu. Cao hơn quý vị thì mình cũng cao hơn quý vị, đâu có khác với mọi người. Do vậy là cái phước rất lớn. Tâm linh của Phật tử chúng ta rất là phước rất vô lượng. Mới là về một đạo tràng để chuyên môn. Ngày xưa chư tổ là minh tâm kiến tánh dựng nhiều đạo tràng, nhưng mà chưa có cái chùa riêng của thiền. Đến cái đời này trường mới làm cái thiền đường riêng, thiền môn riêng, có quy củ riêng, chứ hầu hết từ này trưởng trong thì trước đều nương tất cả các cái thiền, cái chùa khác thôi, chứ không có là riêng biệt đâu. Mà chúng ta ngày nay có một thiền đường riêng biệt, không phải một cái mà 2 cái, không những 2 cái mà nhiều cái nữa. Ở đây thì ăn hương biết là, còn ở phía đông thì các vị ra là về Đông Bảo, nhân không? Tất cả các thiền đường này nó rộng mở cánh cửa để đón các vị, nhưng mà chúng ta không có vì mình, không có vì mình. Nếu vì mình thì không có chạy lung tung,
nó ngon lành luôn. Ở đâu cũng bình yên thôi. Có thể mình giữ được cái tình vô hình luôn đó, mà mình sống trong tràng này thì nó giữ được thân bằng đủ, tức là sáu pháp và kết của Phật đã dạy. Mình không cần tạo điều kiện, không cần cái gì hết, nhưng mà vô hình chung chúng ta đã giữ được luật và cộng trụ. Đó là luật và thuyết pháp. Mình thường là không đến với nhau, đối lại với nhau, rất là thân thiện, rất là tôn trọng lẫn nhau. Như vậy là sao chọn những cái điểm như thế là tốt, và lý giải của tôi một tí cho nó ổn một đời của mình. Rồi nhưng mà thế đó các vị biết, mà muốn tham thiền Phật tử là đó muốn tham thiền thì nó là phải mượn các cái chùa của giáo môn, mượn cái mượn, chứ không có cái chùa nào để cho mình để tham thiền. Rồi miền Trung cũng thế, ở Đà Nẵng, ở Nha Trang cũng phải mượn các cái chùa để mà tu. Mỗi một tháng là đã phát một lần, và đã làm thì cái vị trụ trì không có tham thiền thì họ rất là tốt, rất là tốt. Họ mới cho mình mượn để tham thiền. Cho nên họ không tốt thì họ đâu có cho mình mượn để tham thiền đâu, thiếu điều kiện. Còn mình đã sẵn sàng cái gì cũng có. Việt Nam đã nói là số 1 trên thế giới công bằng. Trung Quốc bây giờ cũng như vậy. Mặc dầu con môn nó sẵn sàng đó thì chỉ có một con môn mà thôi. Một cái Trung Quốc đã lớn biết bao nhiêu con môn thôi. Còn mấy người khác cũng không bằng. Ở Đài Loan thì như là đâu có kỳ đường riêng, mà chỉ có cái ngày Thánh Nguyên thôi. Nhưng mà ngày Thánh Nguyên tịch rồi thì đạo tràng này giờ này chưa biết ra sao. Nhưng mà cũng không có đâu được. Còn mình ở đây rất là đông, mỗi một cái mùa Đông Cương hay là mùa Hiệp Đông cũng rất là đông người trong mấy. Nhưng mà tiếc rằng cái đường chúng ta hơi nhỏ, cho nên mà lớn nữa là sức chứa nó vô lượng rồi. Cho nên lớn ở đây Việt Nam thì lớn tí nữa thì dài ra tí nữa thì chúng ta chứa chừng dài 100-200 là khỏe thôi. Nhưng mà chúng ta đi trong mấy rồi phải đi hành ở ngoài. Cũng như Đông Thảo cũng vậy, mà đâu cũng bạn trong trại trong tám thì cũng phải đi kinh hành ngoài hành lang, chứ không đi trong thiền đường rồi. Rất là tiếc. Ở Việt Nam mình là tiếng nói là không có một cuộc thiền riêng, mà Phật tử ở đó phải mượn chùa. Rồi ngoài đó chúng ta cũng muốn có tâm thiền, chúng ta không năng phải ra. Lâu lâu ở đây có một mình làm ra, rồi nếu gì phải ra ngoài đó để là giúp người đó có điều kiện. Mà cũng không có lớn được, nếu mà đã được đó thì tuần là rồi phải về cái lo này. Còn mình sẵn sàng hết, không chịu tu là đều rất đáng tiếc. Còn ở Mỹ thì chỉ có một cái tự ấn thôi, là tham thiền, chứ ngoài ra mà cả người Mỹ nó lớn không ra, và không có trường nào tham thiền, mà chỉ có một cái tự ấn. Thì khi mà sư phụ đã tịch rồi thì trải qua mười mấy năm, cái đời thầy Thuận Ẩn thì chỉ có một năm thôi. Năm trước sư phụ đi thì năm sau thầy Thuận Ẩn cũng đi. Đến thầy Truyền Vệ cũng không được Phật tử, cho nên thầy Truyền Vệ cũng bỏ đi. Trải qua là mất mấy năm trường đó, rồi Phật tử mới chạy sang Canada mới mò thầy Thuận Ẩn về. Thầy Thuận Ẩn về mấy năm nay thì ở cũng tốt, tâm
Bắc. Ở bên đó mấy cụ ở Canada mỗi kỳ tiền thất thì cũng phải bay sang qua Từ Ân, dự lượng mà có cụ cái tóc như mấy lần thì mấy cụ mà cũng phải sang Từ Ân để thăm tiền, không đau lắm, chừng 20 mấy vị thôi. Còn mình đây là rất là 20, bởi vì ta phải đi làm. Còn Phật tử ở gần đó thì họ phải về đi làm, một kia 4 giờ họ lại ăn tu đến 7 giờ họ đi làm, về đi làm, rồi chiều đi làm về họ cho họ tu tới chừng giờ cái tịnh, tức là họ mới về. Không có điều kiện như mình ở bên đây. Mình đây là 24 trên 24 rồi, như vậy thì mình có phước không? Họ không có phước. Rồi Phật tử bên đó là họ muốn tâm thiền á, là phải từ 3 tiếng đồng hồ. Tức là có một số Phật tử tâm thiền còn sức cũ, và một số mới còn qua trên mạng. Thì từ ở San Jose mà bay qua Cali phải mất hơn 3 tiếng rưỡi, phải mất 3 tiếng, hơn 3 tiếng một, gần 3 tiếng rưỡi. Mình đây đã mất 2 tiếng rưỡi thôi, mà từ cái thứ ba này là bay sang qua kia rồi phải mất 3 tiếng đồng hồ. Rồi họ cũng chịu được từ Texas mà bay sang Cali đó là họ không thiền, phải mất 3 tiếng rưỡi. Cũng có người ta San Jose thì là cũng phải đi xe đò mất 6 tiếng, và 6 tiếng thì là phải xe nó chạy 160 cây số một giờ, họ đi xe đò xuống mà phải mất 6 tiếng đồng hồ. Bằng ra Nha Trang, đây là Nha Trang, bằng thành phố Hồ Chí Minh ra Nha Trang sao không được. Mình chạy từ sáng đến chiều, mình kia nó chạy đến một buổi thôi, buổi sáng là xong phải lên. Rồi Phật tử ở Sacramento họ có trên mạng họ có một tu, họ tu thì khoảng là 10 mấy 20 vị, hơn 20 người, mà không có đầu trà để tu. Họ phát tâm cùng nhau rủ nhau đi tu, thì phải một cái nhà Phật tử ít được, nhưng mà bây giờ đông lên rồi cũng không có cái chỗ chứa, phải mượn cái câu lạc bộ bên ngoài, mượn bên ngoài. Người ta cho thì 3-4 bữa thôi, có cho lâu 3-4 bữa, mà ở bên đó không lâu được, vì phải đi làm. Mà số hơn mà ở Sacramento đều là tuổi trẻ lắm, còn có tâm một tu. Nhưng mà khi trình bày của cô đó thì thấy cô đúng, rất đúng. Cũng có một Phật tử tuổi cũng còn trẻ, thì cô này thì làm cái nghề cắt tóc, uốn tóc. Mà con cô đó thì một cái ngày nọ thì khách vô rất là đông, cô không biết làm sao nữa. Cuối rồi thì mới đề lại câu hồi đầu là có nghi tình bắt đầu là tổ cắt tóc cho người ta, chỉ 15 phút là xong một người, đúng 15 phút là xong một người. Còn ngày đó cô làm rất là nhiều, mà cái mái tóc nào cũng đẹp, mà chỉ được một ngày thôi, sau đó lấy lại không được nữa. Để phải đầu để mà lấy con khô nó thường hàng để mà làm đó thì không được nữa, mà phải tác ý để làm được, chứ còn để con khô không được. Trong khi đó con hành thiền đó, thì cổ lúc nào cũng để con hồi đầu được, mà lúc nào cổ cũng cắt may cũng được đấy. Còn cô này cô làm được chỉ một lần thôi. Tại vì khi mà tôi sang lên bên Từ Ân á, thì họ hay tin họ mời sang bên đó. Thôi thì cũng chịu khó sang tôi xem sao, thì thấy họ cái tâm họ rất tốt. Ở bên đó là họ có thế giới thực chất, mà cái tuổi trẻ mà lại là coi trên mạng tôi thôi. Rồi có cái điều gì thắc mắc thì hỏi thầy Minh Ngọc. Thầy Minh Ngọc thì cố vấn cho đó.
mà bị mắng chửi không để mất cái hay của hồi xưa thì mình không được thế. Và làm sao mà được như này lại. Rồi một hôm đó là Ngài sang cái phòng bên cạnh, rồi người ta kêu lên Ngài thì Ngài trả lời niệm Phật là ai. Thì giữa mình và cái con cô nó thành phố, cho nên một hôm đó vào một buổi không chiều, cái tiếng mõ khai tịnh, tiếng mõ vang lên cốc cốc, rồi Ngài ồn lên liền. Ta giữ được chúng con như thế thì là cái kiến tánh nó không có sai. Còn tại vì mình không có thống thiết sinh tử, hay là không có tha thiết vì mình thôi thì đừng nói vì người khác, mình không phải vì mình. Cho nên chư tổ thường nhắc là gì? Chớ nên mình tụ lấy mình, trách sao thiên lão vô tình chẳng dung. Tôi mong các vị thì mình vì mình thôi. Mình vì mình thì luôn luôn có ý tưởng. Vì mình nữa mới có vì người, không vì mình là không có vì người. Cho nên ở ngoài xã hội đó, mình vì mọi người mới vì mình. Nhưng mà đặc biệt ở chúng ta đó, thì mình phải vì mình mới có vì mọi người. Rồi mọi người mới vì mình phải cao hơn một bậc. Trước mắt là thầy nói hôm nay là phải ích kỷ đi, thật sự ích kỷ. Mình vì mình đúng là vì sinh tử của chính mình, cho nên luôn luôn để khởi đầu không đi được. Chính cái ý tưởng này là chúng ta đi giữa cuộc đời này, dù chưa tính đắc gì mất, nhưng mà chúng ta cũng rất bình yên, thân thể rất là thư an, cái thân người nó rất là nhẹ nhàng. Và có một cái quy tình này thì không có cái gì mà so sánh được. Nó là một sự bình yên, có một sự vui, tức là an lạc. Cái an lạc này nó tốt mà thành tựu, chứ không phải mình có tác ý để an lạc. Mà đương nhiên người phát thiền thì nó là một sự bình yên không có gì so sánh được nếu chúng ta không có được cái như vậy. Từ khi gặp mọi người ta chào mình thì mình cũng chào lại, ta hỏi mình cũng đáp lại, nhưng mà mình luôn có uy tình, giữ được cái uy tình. Tuy đáp lại cái phản ứng, cái này gọi là phản ứng bình thường, nhưng mà nói theo sư phụ thì gọi là cái dụng tự tánh. Nó có cái này, nó ai lại cái này, và nói theo thế gian là cái phản xạ tự nhiên. Như một người học võ thuật giỏi, ta luyện tập nó quen rồi, cái người khác đó bỏ ra một cái thì các vị đừng có phản ứng đỡ tay gạt liền, nó có phản ứng rất là nhanh. Thì người có cái thân thiện được cái tình đó thì người ta hỏi thì mình trả lời, ta hỏi đòn chào mình cũng chào, ta hỏi thì mình cũng trả lời, nhưng mà cái công phu mình vẫn bị ngộ. Các vị cố gắng giữ được trong này, làm thử giữ được cái này đi, thì các vị đi bất cứ nơi nào và sống ở đâu thì cảm thấy bình yên. Mình sống hai chỗ này, sống hai chỗ kia thì cũng chẳng biết dáng gì. Nên trên các bạn có đài nói như người luôn đau thượng đẳng, tức là như cái người cầm dao ra trận muốn gươm đau biết đó, nhưng mà nghe ra một lời của tổ của Phật thì vẫn thấy rồi, chứ không phải ngồi cái đạo tràng này mới là thế đó. Giữa đường tiền cũng vẫn là thế đó. Chúng ta thấy Ngài Linh Phân là Ngài ốm đau vào đầu mất 30 năm, tâm thập nhân lai tầm kiến khách, tức là 30 năm đi tìm kiếm rồi lại chết mình, bao lần lá rồi cũng lại cành trơn. Một khi thấy được ba nào
mà không phải vì mình cho nên mới khen kia. Ngài Hư Vân, Ngài cũng là mấy mươi năm trước ông không nghi. Ông có nghi mặc dầu là lúc Ngài đang ở trong chỗ núi đói thì nó quay lan để ăn. Thì một con Ngài đào quay lan rõ ràng rồi đem vô nấu. Thì trong lúc thì trong lửa thì ngồi đó luôn. Rồi những người bên cạnh trong cái mùa Tết, cái dịp Tết nó đến rồi, trong cái mùa xuân đó thì là những người tu ở đối bên kia người thân cận đó không thấy bóng dáng này ra ngoài, mới sang thăm hỏi Ngài, rồi thấy Ngài đang ngồi đó thì mới lấy cái cách đánh đến. Thì Ngài thức dậy hỏi cái ông ngồi bao lâu rồi? Tôi mới ngồi đó mà. Mới ngồi thì coi lại ngồi hồi nào rồi tính cái ngày mình ngồi đó thì nó đợi đỡ cái đầu vai thì nó lên leo và tóc lên cái phút. Là các vị mới có thấy leo lên chưa? Chứ các vị phải sắp phút rồi đó, đang đổ trong cái sọt đá đó, chừng 4 năm ngày sau thì nó lên chút xíu này nè, leo đó, thấy không nè? Và bây giờ vai mà nó lên cỡ này thì tính ra là gì? Hơn nửa tháng. Do cái công phu như thế là trong mọi sinh hoạt Ngài cũng đã như thế. Và đôi khi Ngài ngồi ở điện á thì thấy bên kia người ta sinh hoạt nữa, mà chạy sang bên kia hỏi cái giờ đó là sinh hoạt vậy phải không? Thì nó phải. Nhưng mà khi mình công phu là bị bỏ. Đầu tóc rối bời như vậy, ăn thì là rong tùng, ngủ nước xuống rất là nhiều. Ngài ta ở đầu sang cái câu gì? Các vị biết không? Có đọc trong cái đêm khổ không? Đọc đêm khổ biết Ngài ta câu gì? Nhưng mà biết rằng là các vị làm một phim tâm năm hành đạo là do Chư Tăng ở Thẩm Quyến, chùa Hoàng Pháp viết kịch bản. Mà cái người dịch sang đến Việt Nam đó, thì lại là Trương Ly ở tại thiền đường Liễu Quán của mình, Liễu Quán mấy, Liễu Quán 2. Mà các vị này học ở Đài Loan mà dịch thì lại không chuẩn, mà hành giả thanh thiền thì cũng không chuẩn. Tiếp như vậy bao nhiêu năm chúng ta không vô làm gì? Là bao nhiêu năm du học 7 năm trường ở Đài Loan mà thân thiền là dịch không trùng về thiền. Tại vì không có vì mình, không vì mình cho nên là dịch không trùng. Từ sự ngôn nó rất là dễ nhưng mà không biết tại sao rất là lạ. Thì Ngài giữ được công phu như thế cho nên một con đó Ngài rót nước để uống, khác thì uống mà đó thì cứ ăn theo chú làm việc mà. Nhưng mà cần phải tách lên, rót nước mà không rót trong ly mà rót trong tay của mình, nóng quá mới buông ra. Nóng quá là biết rồi, buông ra thì cái tách nó rớt xuống cái bốt nó ồ liền. Tại vì Ngài vì mình cho nên nước nó thọt tay thì Ngài nói gì? Là
là gì? Là Ngài đi bên cho nên giữ không phải đầu suốt mấy mươi năm rồi. Mấy mươi năm, Ngài ngộ đạo rất là trẻ nhưng mà Ngài sống cũng rất là thọ, 120 tuổi. Nhưng mà có chỗ thì cũng nói là Ngài sống 122 tuổi. Phật tử đó, họ làm lễ thọ Ngài là lúc đó là 120 tuổi. Thì Ngài sống thêm 2 năm sau Ngài mới hiện tịch. Ngài Triệu Châu cũng sống 120 tuổi. Ngài Đôi Vân cũng 120 tuổi, 22 tuổi, nhưng mà lấy là cái năm học gì đó, Trúc Thọ là 120 tuổi. Ngài Di Minh cho nên là một cái ly nước uống một khẩu tay thì nó đã xong tiền rồi. Còn á, mình á, chỉ cần được giữ nghi tình, bất cứ giờ nào cứ ở đâu, cứ giữ được cái nghi. Mà lúc nào mình á, người ta khen cái nở nó ngủ liền, nó thầy này tu tốt, nở nó ngủ liền, chấm chím cười, hài lòng. Thấy không? Thầy nó đi hoài, nó ôn gì đâu, buồn. Nhưng mà giữ được cái nghi tình thì sao? Cái buồn, cái vui này nó thoáng qua thôi. Nó có một thoáng. Không có là không đúng, có, nhưng mà nó qua rất nhanh. Nhờ có nghi tình. Nghi tình nó bị bỏ. Cái nghi tình là nó đi tới lúc rồi nó phi. Nó không thuộc có, không thuộc không. Nó không thuộc chẳng thể có, chẳng thể không. Cũng có, cũng không. Nó đều là thứ vô này. Là do cái gì? Do mình để vào câu hỏi đầu nó có cái nghi tình này nó vượt qua cái túc cú. Chưa tổ nó không tích. Chứ không phải là do mình không tích đâu. Nhưng qua thật đúng. Bởi vì nó không biết là không biết, cái tình là nó thấy không biết. Mà cái không biết đương nhiên là nó phải vượt qua túc cú rồi. Bởi vì nó có cái biết tùy duyên biết. Tùy duyên. Là nó nhanh, nó biết vô cùng. Chính cái tùy duyên này là cái cản trở trên đường tu tập của hành giả. Nó cản trở rất lớn. Mà cái nghi tình này nó không thuộc, biết và không biết. Mà sư phụ thường nói cái nghi tình là cái không biết. Mà quả thật. Bởi vì đề phải có quay đầu. Khi chưa có trời đất ta là cái gì? Rồi hỏi là thứ hai, không biết. Không biết thì nó đâu có làm được cái gì đâu. Cho nên Diêm La Vương không bắt được, không thấy được. Ngài Kim Bích Phong là một thiền sư đổi lạc trên cái con đường hành trì. Ngài vẫn thật sự vì cách thức sự của Ngài là cho nên nó là chậm chuyên tâm. Một hôm nằm căn Ngài hết rồi, nhưng mà do nỗ lực tu tập soi đèn cho nên việc của thường là đến sinh pháp này. Thì Ngài nói thôi là cho tôi ở lại mấy ngày thôi. Quỷ của thường không chịu. Ngài nói miễn phí chịu, nó thôi tôi cho 7 ngày rồi. Qua 7 ngày xong tôi đến không. Thì đó Ngài nói là nhất trí đồng ý tại bữa. Từ đó nó là tham cố rồi thì giờ là lúc đã bữa quỷ của thường đó không thấy. Ngài ở đâu đó mà chỉ thấy một cái phần sáng nó che khuất thì thôi. Như thế là quý quá rồi. Quý tình nó không thuộc biết và không biết, mà nó chỉ một cái điều sáng rõ. Nếu người đó tu tập giới hạnh trăm nghiêm, mà người đã tu tập rồi thì người ta không thấy gì hết. Còn bây giờ các vị đó mà giữ được cái tình nó quỷ thần cũng con thấy. Tại sao mình dám khẳng định như thế? Tôi khẳng định như thế. Quỷ thần không thấy. Mà nói đó những nhà ngoại cảm người giỏi ta nào đi lần nhìn cũng không thấy thành giả thì có nghiêng được. Vì họ nhìn những người hành giả thân thiện đó là cái tâm nó không biết rồi. Không biết nên họ nhìn nó thấy là trong trỏng hết trơn. Nhìn trong trỏng. Họ không biết tâm một hành giả nghĩ cái gì.
điểm này. Nói thôi thì là tôn giả trong tâm này nó nghĩ gì thì cũng yên lặng. Thôi nên bây giờ là trong tâm này nghĩ gì, trong tâm biết đi để là con kéo 500 vị kia đến đây để làm đệ tử của Ngài. Có 500 vị đang phát tâm muốn xuất gia, đang trình thầy. Nếu mà Ngài cho con biết trong tâm này nghĩ cái gì nhất thì con nói là đem 500 vị đó là đệ tử của Ngài, thì Ngài cũng vẫn đồng tin. Cuối cùng nó là về cái tướng ma quỷ dữ dằn đó là làm cho Ngài sợ hãi, thấy Ngài cũng chẳng nhúc nhích gì hết, vẫn yên lặng. Cuối cùng ở vị trời này nó thấy hiện thân nguyên là tướng ảo trang nghiêm đến tịnh lệ và tán thán rằng là giàu cho dân tố bão bùng, trời sập đất lở, nhưng mà tâm của một hành giả thân thiện không hề lay động. Tịnh lệ tán thán về trời, không thấy được tâm hành giả đang bị cái gì. Thì ngày xưa ở những cái chuyện này thì mình thấy là không thể tin được, nhưng mà giờ chúng ta nên tin và chắc chắn không thể sai. Tại sao? Bởi vì có những nhà ngoại cảm nhìn những hành giả của tiền họ không biết được cái gì hết. Họ tiền trong cái đầu óc của vị hành giả không được cái gì hết. Cho đến họ vào cả cái chùa nhìn những tượng Phật trên cái điện hoặc là nhìn những tượng đó, biết được ông này những vị trụ trì đó muốn cái gì và nghĩ cái gì nữa. Họ nói không bao giờ sai, nhưng mà nhìn tâm hành giả của thiền họ không nói. Nên các vị tin như thế. Bởi vì tôi có tác nghiệp dài là chỉ cho những người đang tu tập đó, thì họ không biết được hành giả đó là gì. Rồi một hôm đó, tôi đến ăn vị cho một Phật tử tượng Phật, cảnh trí rất trang nghiêm. Nhưng mà cái cô bé này nó nói với cái vị Phật tử này, cứ bằng chú không bao giờ biết đến được tượng Phật để mà học. Cái vị này nó nói là mày nói dở này, tao như thế này mà nhà cửa như thế này, ngủ vườn như thế này, mình đến tu Phật cũng về thở rồi sao? Nó lại chú không bao giờ tin gì được, mà phải người ta cho không vào, không bao giờ mình tin được. Rồi đó là cái vị này làm của cả cuối mùa thì là tiền nhiều lắm, hàng trăm triệu, trong cái ít đó, mỗi một mùa thu hoạch hàng trăm triệu. Nhưng mà có 100 triệu đó thì là trong vòng 1 tháng này 100 triệu thì không ai đi, vì có công chuyện đem ra xài hết tiền. Lúc nào cũng vậy, có cái là muốn thỉnh cái tượng Phật thì chưa kịp đi là tiền đã hết rồi. Tại qua là nóng sốt năm chùa không thỉnh tượng Phật tiền mà thọ. Cuối cùng phải đại về thành phố, đến gặp quý vị quen xin và cho. Rồi cái vị này cũng đặc biệt là xin cái tượng một thước, đặt cái tượng rồi xong đem ra an vị. Thì tôi có đến an vị, mà tôi đến an vị. An vị sao tôi hỏi cái người sao thế, mình có cái chú bé nó cũng có tham dự, nó hỏi thấy sao này? Nó chú chưa hài lòng. Gỡ này, tại sao chưa hài lòng? Tôi chú chê cái tượng này nhỏ phải cao tấp nữa là nó đẹp. Cái kia tái mặt, mà đúng thế. Cái tượng thì cần thêm chỉ có 9 tấc thôi, mà xin được thêm 1 thước mà làm đúng 1 thước thì cái tượng rất là đẹp. Không có chỗ nào để nói thì cái 9 tấc thôi. Chú chưa hài lòng, chỉ nói là được có 9 cao được 1 thước nữa là 1 tấc nữa là chú hài lòng đó. Sẵn đó rất niệm niệm, nhìn lúc đó thương sao? Không biết, không thấy gì hết. Tức là chỉ người thân thiện, không thấy, chỉ không thấy. Tức là chỉ mấy người thân thiện là có nhiều người đấy, không thấy. Thì cái này từ cái chỗ này là không bao giờ sai, không bao giờ sai. Mình phải tin tuyệt đối là Phật tổ nói.
lời của Phật có tổ không có gạt người, là chân ngữ thật ngữ, nhưng mà tại mình tin không nổi, mình làm không có đến, là không có phiền mình, cho nên làm không có đến, không có gì đâu. Nãy giờ tôi nói nhiều rồi, bây giờ các vị hỏi đi. Chúng ta có phước đức lớn lắm, rồi được một cái đạo tràng như thế, các vị nên trân trọng. Và mỗi hàng năm chúng ta nên về để mà tu. Ngoài ra, mỗi một năm có 6 tháng, có 2 đạo tràng chúng ta tu rồi, thì tất cả các chùa là mỗi một tháng là mở thiệp thất một lần. Nếu có duyên thì chúng ta nên đến thất này sang thất khác, hoặc giả là ở nhà làm sao mình cứ giữ công phu tăng ni đừng nên ở An Cốc. Ở An Cốc chúng ta siêng thì công phu mà thấy mệt mỏi là khi mình nằm nghỉ, cái nghỉ luôn 2-3 tiếng đồng hồ, mất lợi lớn lớn không nên. Ngài Lai Quả nói trong cái tham cười Bồ Tiết đó, Ngài cũng có nói trước đó, cho nên tăng ni không nên ở An Cốc. Nhưng mà có cái bệnh cũng lớn, thích ở An Cốc hơn, không nên, mất cái lợi rất lớn. Mặc dù là tự do, mà tự do này nó mất cái lợi, chưa phải vì mình đâu, vì mình không ngủ luôn vậy. Thấy thế nào là tà tánh và cái bản tánh của mình, cái tà tánh đó, và hai cái đó chống nhau và khác nhau như thế. Bản tánh và tập tánh theo ta, Dạ, bản tánh và tập tánh. Dạ, phải. Có cái bản tánh của mình á, nó vốn không sanh không diệt, không sạch không nhân, không thêm không bao. Còn cái tập tánh cái này ấy, thì nó có 2 phần. Một phần cái tập tánh vô lượng kiếp chúng ta theo từng lo từng não rồi, cũng đồng thời chúng ta có tu tập, thì giữa cái tập tánh của thiện và ác thì nó chung một khối. Thiện ác là vô ký. Thiện thì nó là thiện cái tốt rồi, ác thì nó ác là cái riêng biệt, từ đoạn lạc rồi cái vô ký. Cái vô ký này thì nó cũng gần như cái tập tánh, gần như các vị nhớ là gần như tập tánh. Bởi vì tôi không có phải gì chư tổ, cho nên tôi sẽ nói gần như. Thì tất cả đều do tâm tạo.
vì vô minh vọng tưởng nó che mờ. Vàng nó khai quẩn lên rồi trong sạch mà phải qua tôi liền. Bây giờ chúng ta đã có cái tri thức thật rồi, nhưng mà do vô minh vọng tưởng, bây giờ lấy cái quay đầu này nó có công năng cắt đứt được cái trần lao phiền não, nó gạt lọc tất cả những cái tích bẩn từ vô lượng kiếp. Chứ cần để nó có khởi đầu, có nghiên tình. Mình tập lâu dần nó thành tánh, giữ được cái nghiên tình, lâu ngày về tháng nó thành tính, nhân duyên hội đủ, giấc bé cũng chứng tánh được, bị bạc tay cũng chứng tánh được, bị máu lửa cũng chứng tánh được, gió thổi chim kêu vượng hót lá rụng đều chứng tánh được. Chứ cần đợi tới đâu phải đọc thôi. Thì tập 80 là được 80 là cũng không quan trọng, chỉ cần giữ được cái nguyên tình thì đại sự mới sống. Như hồi nãy Nói được là ai? dạ, và người khai thị là cái tâm an lạc. Thì theo con, nếu như một hành giả ăn tổ sự thiền trong giây phút mà mình giữ được cái nguyên tình thì giống như mình uống nước nóng lạnh tự biết, chứ cái sự an lạc không phải do lên một cái cảnh bên ngoài mình đem tới. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Tự tâm của mình nó có sự an lạc đó, không phải từ bên ngoài đến được, đương nhiên rồi. Cũng như mình ăn mình no không phải no được, cũng đâu phải no thì ăn đến được được. Thấy nhị tổ Bệ Khả khi đến tham vấn tổ Bồ Đề Đạt Ma, cái lập đông, cái mùa đông nó tuyết nó rơi xuống chiều đó, mà khi mình được đó rồi đó thì tuyết nó lên là mỗi một ngày. Mình đâu mà thấy nó phi lý, nhưng thật sự có những tình rồi là không biết rồi, không biết. Nó là nó biết, lúc đó là buồn có đi. Cái đợi cho đó khi mà nó lúc chín mùa rồi đó, từ tổ mới quay qua. Nói ông đứng trong cây lá, người xưa nó làm đạo đó, trải qua những việc khó làm. Mà ông đứng trong một đêm mà biết đó trên đó là qua như là tốt sao? Bỏ đi. Chê. Mà mình đứng là vô nó không công hết á, không công thế giới mình quên. Mà trước nó không có đường bố như vậy là quá tốt rồi, nhưng mà bộ thì dần vợ. Cho nên bèo lấy ra chặt tay cúng dường, nó không sinh thì cũng tốt. Rồi đó thì Ngài nhất định đó, tâm con chưa an tĩnh và vượng, an tâm cho con, đưa con lên là an cho. Dạ con trình bày không thấy, vậy ta an cho rồi. Cho nên Ngài có kể ba ở tiền tâm chẳng thấy. Coi cái này các vị đạo cũng có nữa. Đấy các vị đạo thì biết nhớ. Mà con nào thì nào cũng nắm rồi, xong đâu thì kia nữa tuyệt vời ở đó. Mà các vị chỉ giữ được cái công phu thì một sự bình yên này không có gì so sánh với đời này. Tuyệt vời đó. Mà cũng không mệt nữa, không biết là, nhưng mà nó công phu là cái vấn đề buông ra tính đại đã rồi mệt về là do nó công phu. Cho nên làm sao mà thấy mệt giữ lại công phu là việc quý báu, luôn luôn không có cái gì trên cuộc đời này để sống, mặc dù chưa biết đó, nhưng mà một sự bình yên không có gì phải hết. Thí dụ các vị đang ngồi ở đó đi xe là cái gì, trước là xe từ trong cái gì cũng vẫn bình thường, không có sợ. Hay là thấy trời trên bờ cây nó đổ thì cái gì cũng không có sợ, tâm rất bình yên. Gió hòa tới
Vì có những cơn bão mình không có biết trước nữa, mình đi trên đường thì những cơn bão nghe báo nghe bão đó là biết từ đâu cho nhỏ đài không biết. Thì giờ bây giờ có mấy chục chiếc xe nó chạy, giờ trong ngoài cát đá bụi bay một trời đâu nó chưa đến rồi. Rồi lúc đó là cái phản xạ là trung gian đi, cái đơ cái giường đó là né tránh gì được đâu, nhưng mà nó không sao, nó không tổn hại đến những người đang có uy tín, không tổn hại quá nào. Đó là cái điều mà Đức Chúa Trời trong cuộc đời này không có gì so sánh bằng uy tín. Các vị thử cứ để ở khi mình đừng vì ai hết thì nó được thôi. Có không? Dạ có. Có người gọi bà đó không? Dạ có. Quý quá rồi. Có bên Thiền, có thầy Lê Minh, có cụ gì đó đi trấn ở một chân lý thức thiếu về. Nhưng mà không có sư phụ. Tôi nghĩ là tôi nói câu rất đơn giản, có mở thì chợ cũng đông, không mở thì chợ cũng chẳng không bữa nào. Cho nên tôi rất bình thản, không sao hết. Để các vị tập gì cho nó quen. Phần con kính chào Hòa Thượng và kính bạch Hòa Thượng. Con hỏi câu này Hòa Thượng xá với con. Con muốn hỏi là ngày xưa các tu tổ thiền đi tham bái các nơi có phải mục đích là đi tìm những vị minh sư, cụ thể là những vị kiến thánh không ạ? Và bản thân con là người không có phước cho nên con không được Hòa Thượng dư lực. Sau lúc nào con khao khát tìm gặp một người nào đó kiến thánh rồi con tìm mãi con chả gặp ai đấy. Con gặp toàn những người sau này con khám phá là không phải. Đầu tiên là họ nói là họ kiến thánh nhưng mà không phải họ nói mà những người xung quanh ấy. Thì con ở thời gian mà con lại thấy có những cái là hình như là mình bị lầm đấy. Thì Hòa Thượng vừa mới nói là ở đâu thì một chỗ. Nhưng mà hiện nay con thấy có một cái chú này, chú là Sa Di, chú nói là thầy của chú ở Long An kiến tánh rồi, mà con đang muốn đi gặp, con thấy thầy nói là ở đâu ở một chỗ, thì ra con muốn hỏi thầy là con vẫn nên đi tìm người kiến tánh mô Phật cho thầy là. Bây giờ là tổ sư kiến tánh không ai là tiết lộ thân phận mình bao giờ, mà cái người tiết lộ thân phận là không phải người phải thì không tiết lộ, mà người tiết lộ là không phải. Cũng như là thầy phân biệt tự xưng mình nhưng mà không phải. Và có nhiều vị khác cũng tuyên bố đã kiến tánh rồi, tôi khẳng định là không phải. Tại sao dám khẳng định? Bởi vì nghe qua cái lời của họ nói không phải là lời nói của sức cách. Lời nói sức cách là gì? Chẳng hạn như ở Mỹ Lực có người hỏi là tại sao thầy trở thành một tu sĩ? Các vị nghe thầy băng thì ngài trả lời rằng ngày xưa thì tôi thấy ông nội tôi mất, cái đó thấy cha tôi chết, thì tôi chỉ nghĩ rằng là cái sự sống chết này chỉ có trong Phật giáo mới giải quyết được. Sau khi tôi tìm được đạo Phật và xuất gia thì tôi thấy sinh trưởng chẳng biết dáng gì hết. Một cái câu nói rất đơn giản là cái gì biết gì. Cái lời rất đơn giản nhưng mà xuất phát ở chỗ nào? Ở đây là trả lời tôi. Đây là hành giả Lão Tham cũng đã xuất gia rồi.
xuất cách chỗ nào? Cái cha mẹ khi mà chết á, thì cái việc đó là bình thường quá trong những cái việc mà bao nhiêu người. Nhưng mà đối với xuất cách của sư phụ đó, thì trong cái hiểu biết và cái thâm hội của ngài đó, là làm chủ được cái tự do tự tại sống chết. Cho nên ngài nói là cái việc mà sống chết đó, cái việc đó là bình thường. Là tại sao bình thường? Là vì ngài á, thấu đạt được cái lẽ sanh tử vô thường rồi, mà ngài Công Phu đã đạt được. Và cái người xuất cách đó, đối với hòa thượng thì cũng khó mà tìm. Còn lý giải như hòa thượng đó và trình bày muốn nhấn mạnh cái ngầm cho tất cả trong chúng hội hiện tại chúng con đây, thì cái đó cũng là cái việc mà khó làm nữa. Cho nên chúng con rất là trân trọng hòa thượng Trưởng Tông Thông cũng như hòa thượng Ân Sư. Hay sau này thì chắc có lẽ là hòa thượng đã gặp nhau cùng nhau để ngầm muốn nhấn mạnh cái này để hiểu biết được. Thì con thấy rất là rõ cái câu này đó, nếu mà cái người mà làm chủ được tự do tự tại sống chết thì thấy rất là an nhiên tự tại. Mô Phật. Đúng rồi, cái người làm chủ được chính mình rồi đó là thấy sinh tử là chính xác gì. Cái xuất gia theo lẽ thường nó có ba nghĩa. Một là ra khỏi nhà thế tục. Nên tất cả chúng ta ở đây những người xuất gia đều ra khỏi nhà thế tục hết rồi. Là lìa cha mẹ thân bằng quyến thuộc để dòng độ tu. Đó là nghĩa duy nhất chúng ta đều làm được. Còn cái nghĩa thứ hai là ra khỏi nhà phiền não. Khỏi nhà phiền não chúng ta chưa làm được. Rồi cái nghĩa thứ ba ra khỏi nhà tham giới, chúng ta cũng chưa ra khỏi nhà tham giới được. Mà ra khỏi nhà phiền não, ra khỏi nhà tham giới thì mới thấy sanh tử không dính dáng gì. Đó là cái nghĩa thứ hai đó. Một là làm chủ được chính mình, thấu rõ được chính mình, mới thấy sinh tử không có dính dáng. Hai là đã ra khỏi nhà phiền não và ra khỏi nhà tam giới, mới thấy sinh tử không dính dáng gì. Đó là một sự cách. Tiếp lộ không cần nữa nhưng mà không ai biết. Đó là rõ ràng, rất rõ ràng. Bây giờ thì người thứ hai có. Mà khi ai hỏi thì hòa thượng chỉ nói tôi là một vị tâm bình thường, chứ biết pháp tâm thì không như người khác, thì không bao giờ một sư mình cũng đạt thế này đạt thế kia, giấu không. Mà qua cái câu đó là các vị không khẳng định được là cái này mình rất dở. Phật tử tại gia mình không, bởi vì các vị không có biết cái nghĩa của xuất gia. Người tu bắt buộc phải biết, vì phải có học luật, có học kinh, nên là phải biết nghĩa của xuất gia này. Mà chưa tâm thì nghe qua rồi lòng tin, tâm linh lòng tin không ai hiểu gì hết. Đây là cái điều rất là đáng tiếc. Người tự sư là không phải là người phải là một tự sư mà nói tới thì đó là tôi chỉ là một vị trí tu bình thường. Mà có hỏi biết đó kẹt lắm thì như là tôi được kiên giải. Nó kiên giải không lỗi. Kiên là thấy không? Thấy để giải thích thôi. Thì cái này là tùy duyên biết. Học hỏi mà biết thì không có gì lỗi hết trơn. Tiết lộ không cần. Mà bây giờ giả sử nó luôn tiết tấn không có lỗi. Như ngài là người khe á, nó ra một lúc là thích ca thở rừng lộ mũi. Đó là tiết lộ thân phận rồi. Người cứ tánh mới dám nói không biết tánh không ai dám nói. Nhưng mà bây giờ nói rất là nhiều, người ta tôi nghe cũng có mấy gì tiết tánh. Rồi ở Đà Nẵng cũng nghe có một vài gì tiết tánh. Cả bên Mỹ cũng có nghe một vài người tự xưng mình là tiết tánh nữa. Mà chỉ cần các cái suy nhau trở thành đó là một thiền sư đi. Và bây giờ con chỉ cần cắt cái tóc này nữa
mà giờ trở thành một cư sĩ, thiền sư cư sĩ tự sinh như thế. Cái này là của gì? Ngũ nghịch, rơi trong ngũ nghịch. Một chưa chứng mà nói là chứng, chưa chứng đắc mà nói là cái không. Mà cái này qua lời giảng thì tự sinh hiểu thôi, mà dám nói mình là chứng đắc thì chưa chứng mà nói là chứng là một trong những cái tội của mình được dám rơi trong địa ngục than tiền. Chưa chứng mà nói là chứng, chưa chứng đắc mà nói là tức là rơi trong địa ngục rất nặng. Và tội thứ hai là phá vào một chút, ba là làm cho thân thật ra máu, năm điều mà vô hình trong cái điều mà mình chưa có cái tát, là nói cái tát là cái này rất nặng vì họ không hiểu, cho nên tự sư rất nguy hiểm. Mình chỉ là ba cái lời giải và mình tu thời gian, mình sinh hiểu không ta là người chúng ta. Nhưng mà đặc biệt đó, chư tăng khi mà Phật tử đều đến vị đó để học đạo thì là cái tăng không có ngăn cản là có lỗi, biết vị đó là không phải là cái người kiến tánh, nhưng mà mình đến cứ đến thì mặc nhiên là để đi đến thôi, rồi tự động là mình thấy không phải mình bỏ buộc thôi, chứ còn khi tăng nên ngăn cản không có ngăn cản có lỗi, cho nên không ai muốn rước cái lỗi vào mình chi. Hoặc giả là đôi khi mình ngăn cản thì bị phản ứng tại chỗ để cái thầy đố kỵ cũng không được, cho nên tuyệt đối không ai nói. Mình đi đúng hay sai là tự mình biết. Mình chưa ta thấy người đó đi sai không dám nói nữa, đi sai thì sợ người đó tự ái không dám nói. Cho nên giờ về một bậc minh sư rất khó, mà các vị chỉ tìm những người biết pháp tu muốn sai được rồi, đừng có hỏi người biết đó. Giờ ra tìm cấp trong đại thiên sa giới thì chỉ là tìm những người thứ hai không có đâu, không ai mà được. Không phải là mình nó là khen thầy mình, nhưng mà đây là sự thật chứng tỏ. Qua một cái câu hỏi bình thường đó, mình trả lời bình thường như vậy là đủ chứng tỏ rồi. Và khi tôi hỏi một câu này, một hôm tôi hỏi sư phụ, nói tại sao này người khen